ai biết ra sao một kiếp người, nhiều đắng cay trong tiếng cười, để xót xa trong cõi lòng chờ mong. Thế thôi, còn nhớ chút thế thai nhân tình đó, hết cơn mưa mong trời sáng, ấm nụ cười bên trẻ thơ yêu thương. Yêu đuối em khóc bao tháng ngày bão giông, thương những chiếc lá buồn hắt hiu, đầu cành lao đao trong gió mưa. Là em yêu đuối, năm tháng sẽ xóa dần nỗi đau, hạnh phúc em mãi tìm ở đâu, bao giờ thôi hết hoài mong. Nào ai biết ra sao một kiếp người, nhiều đắng cay trong tiếng cười, để xót xa trong cõi lòng chờ mong. Thế thôi, còn nhớ chút thế thai nhân tình đó, hết cơn mưa mong trời sáng, ấm nụ cười bên trẻ thơ yêu thương. Yêu những chiếc lá buồn hắt hiu, đầu cành lao đao trong gió mưa. Là em yêu đuối, năm tháng sẽ xóa dần nỗi đau, hạnh phúc em mãi tìm ở đâu, bao giờ thôi hết hoài mong. Doanh số quá giảm. Số liệu nhập vô máy không đúng với sổ sách, làm sao mà quản lý? Mấy bữa không đi làm thấy nhớ dễ sợ. Nè, vô đi hai cưng. Sao anh tới trễ vậy? Cô là chủ hay sao mà dám hỏi tôi vậy? Tôi muốn tới lúc nào thì tới, muốn làm gì thì làm, rõ chưa? Anh xỉn, em không nói chuyện với anh đâu. Tôi xỉn hay cô ỷ thế cô Ngọc khi tôi? Ai dám khi dễ anh chứ? Vậy thì nghe tôi nói đi. Cả anh Tám nữa, chớ có làm bộ mà coi thường tôi nghe. Bắt đầu từ hôm nay, tôi nhân danh giám đốc tiếp nhận trở lại hai người đã tham gia sáng lập công ty. Cảm ơn giám đốc. Chưa hết. Điều 2, do có hai nhân viên mới nên dĩ nhiên dư hai người cũ, trong khi quỹ lương thì có hạn. Xin mời anh Tám và cô Hoàng trở về tiệm của cô Ngọc. Giám đốc Quỳnh Thành Phát ký tên đóng dấu. Khoan đã, chúng tôi qua đây là có sự điều động của cô Ngọc. Việc rời khỏi đây cũng phải có lệnh của cổ. Hoàng, gọi điện thoại mời cô Ngọc đến đây. Mời đi, tôi chờ. Tôi muốn chúng ta phải bình tĩnh nhìn thẳng vô sự thật. Nếu tụi nó không đội trời chung được, đương nhiên con Ngọc phải rút vốn ra. Lúc đó thành lợi còn cái gì? Cậu Phát làm ăn sao thì ai chẳng biết. Đương nhiên tụi tôi cũng phải rút vốn. Rút thì rút luôn, làm ăn riêng lẻ, đỡ mít lòng. Trời ơi con nhỏ này, chị em trong nhà không mà, mít lòng trước đằng lòng sau có gì đâu. Mình phải lo bảo vệ mình, không để cho ngoại bang nó rút ruột được. Làm gì là ác với con Ngọc quá. Mình phải ăn ở có đức để phước lại cho con. Mày đặt có đức thì đi về nói với chồng đừng có ăn hối lộ tham nhũng nữa, cho dân cho nước nhờ. Nè, chị nói ai vậy? Tôi nói ai đó. Rút ruột thiên hạ cả đống đủ no bụng rồi, nên giờ về rút ruột trong nhà còn chê tôm chê tép. Đức cũng có tỷ loại đức chứ. Chị đừng có xích bé nha. Nhà tôi ăn hối lộ tham nhũng hồi nào? Nè, đừng có tật giật mình. Tôi đâu có chỉ đích danh Dượng Đại mà la. Nhưng mà nhiều lần tôi gặp,
Trường Tân Tamiko, Minh Phượng đem vàng tới nhà dì Dượng, cúng tân gia, giỗ chạp sinh nhật, cho cả họ nhà dì Dượng mà. Chị Lộc, tôi xin chị. Chuyện riêng của vợ chồng tôi, xin chị đừng bét xét nhiều chuyện. Nè, đừng có nói bậy à nghe. Tôi mà nhiều chuyện, mấy người ngồi nhà đá từ lâu rồi. Em nè, thôi đi. Dượng có làm ăn được á thì khỏe em gái mình chứ gì. Thôi, dì Dượng thông cảm. Bà xã tôi á, phổi bò, có sao nói vậy, đâu có để bụng. Chỉ mong anh chị em mình đồng tâm đồng sức, cùng nhau lo giải quyết việc nhà cho ổn. Chứ còn Dượng có thần thế địa vị gì, để ăn của thiên hạ thì cứ tranh thủ mà ăn đi, kẻo hết thời rồi lại hối. Vậy là nhất trí rồi nha. Nhưng mà tôi nói cho mấy người biết, tôi là chồng, là chủ, là chúa của nó nghe. Các người đừng nghĩ là tôi ngán nó. Tránh ra. Anh muốn gì? Thì hoặc là chết, hoặc là công ty của tôi sẽ tiếp tục tồn tại. Mà chết thì tôi nghĩ là chưa tới số đâu. Anh với tôi cùng hứa sao trước má. Anh quên rồi hả? Cô cũng thừa biết lúc đó cả tôi và cô đều tưởng bà già thăng tới nơi rồi. Phải lừa dối để cứu sống bà chứ. Đứa con có hiếu nào mà không làm vậy. Còn thực chất, nhà không thể có hai chủ, đàn bà không được lớn quyền chồng. Má biết chuyện này thì anh tính sao? Có sao á thì bà Lộc bà Thọ sẽ lo phần giải thích. Nhưng mà tôi mong rằng cô sẽ không cho bà biết khi bà còn nằm trong bệnh viện. Anh có biết hậu quả việc làm của anh sẽ ra sao không? Anh đã tính kỹ càng chưa? Kỹ rồi thưa bà, giá nào tôi cũng làm. Anh Phát, anh có còn nghĩ tới con anh không? Sao không? Thằng Phước là con của tôi mà. Tôi làm nên thì nó hưởng. Còn không làm nên thì nó đi ăn mày chứ gì. Cô định trù ẻo công chuyện làm ăn của tôi à? Hả? Tôi nói vậy không đúng hả? Đầu óc anh đâu có để ý tới chuyện làm ăn, mà chỉ để nhìn mấy người này không à? Cô Mày là đứa tán tận lương tâm, tao đập mày chết bây giờ. Buông anh ra, anh Tám với Hoàng về. Bỏ. Sếp bữa nay ngon lành quá ta. Vậy mới đáng mặt đàn ông chứ. đi hết đi, để tôi yên. Kỳ vậy? Bỏ thì bỏ, để coi đứa nào hơn. Trời ơi, từ chiều tới giờ uống một chai mấy rồi. Cháy ruột ra chứ còn gì là người nữa. Kệ anh. Không mượn rượu cho quên đi. Tỉnh táo làm gì khi biết mình sống hèn hạ, tội lỗi mà không có gan né tránh. Biết làm sao được. Ai cũng phải tự lo xoay sở làm giàu cho nhà mình. Nên mới ăn của thiên hạ. Nhưng người ta làm ăn có lời nhiều, người ta mới san sẻ cho mình một chút cháo. Mình có ăn dành của người nghèo đâu mà phải hối hận. Anh chán quá rồi, muốn dừng lại, mà bây giờ cả cái guồng máy nó cứ quay như trong trống. Mình đâu có thể nghĩ ra giữa chừng được. Em cũng chôn giấu được một mớ để phòng thân dưỡng già gây dựng cho con rồi. Anh tìm cách hạ cánh an toàn đi, rồi mình lo cho sắp nhỏ đi du học. Sau đó rồi tính tiếp. Mình đã dám làm dám chịu. Dù sao thì tội lỗi cũng ở mình. Anh kỳ cục. Đã có chuyện gì đâu mà anh lo xui xẻo như vậy. Anh đau ở chỗ vì biết được điểm yếu của mình, mà vợ chồng bà Lộc đã khống chế, buộc mình ăn ở không phải với con Ngọc. Nó có tội tình gì đâu mà phải chịu oan ức như vậy. Mình không theo ý ổng bả, không khéo ổng bả tố mình mất. Mấy người đó chẳng có việc gì mà không dám làm đâu anh.
Má mà biết chuyện này chắc đứng tim mà chết. Hôm nay nói dại không à, nhưng chắc chắn má sẽ không đủ sức chịu đựng nổi đâu. Em kiểm kê lại tất cả tài sản vốn liếng, cổ phần cho chị. Dạ. Em dự tính giải quyết ra sao? Lúc đầu em chỉ dự định rút một phần vốn ra lập công ty riêng, nhưng tình hình này cũng chẳng còn chỗ để nhân nhượng dung hòa nữa. Và em cũng chịu hết nổi rồi. Chắc phải ly hôn thôi. Như vậy trừ phần vốn không đáng kể của nhà bà Lộc bà Thọ, sẽ phải chia đôi tài sản. Nó chỉ phá chứ làm được gì mà chia đôi với nó. Thà vậy, để đi cho nhẹ nhàng. Theo anh, đã chịu đựng đến nước này thì chịu thêm một chút nữa cũng chẳng sao. Nôn nóng hấp tấp làm mất mưu tụi nó liền. Thằng Phát chỉ là con rối, đứng sau lưng nó sẽ là vợ chồng thằng Quảng. Em biết rồi. Tài sản của em ở nhà này, một đồng một cắt là do em vất vả làm ra. Em đừng ly hôn, và cũng đừng nhắc tới chuyện mà phân chia tài sản gì hết. Thằng Phát làm ăn không sớm thì muộn cũng vỡ nợ thôi à. Điều đó thì em đã thấy trước mắt rồi. Trong thời gian này, em lẳng lặng phân tán bớt vốn và tài sản. Tiền của mình muốn làm gì họ biết cũng chỉ ấm ức. Tức tối như vụ em rút vốn riêng, đầu tư vô hòa bình. Tới lúc mà thằng Phát nó vỡ nợ, em cũng tuyên bố phá sản. Vậy là xong. Không phải là em không tính được những nước đi của anh, nhưng em với Phát, với má đã có những năm tháng tình nghĩa. Em thì không đành lòng. Nhưng họ thủ đoạn, mà em không dùng thủ đoạn đối lại, thì có ngày mất cái chi lớn dài. Sự việc đã như vậy, chuyện ly hôn chắc khó thể tránh khỏi. Vợ gì mà có loại đánh chồng xối xả như vậy. Phải thằng khác, nó xé xác nó chấm muối tiêu từ lâu rồi. Mày hiền quá thành ngu dại á. Bà này biết gì mà nói. Lỗi ở em. Lúc đó nóng quá em cũng nói năng văn mạng thách thức cô ấy. Nhưng mà bình tĩnh lại, em thấy giá như có cách nào chiếm được quyền quản lý, nhưng mà không ly hôn thì tốt hơn. Dù sao tụi em cũng chưa thực sự tới nỗi phải bỏ nhau. Khó xử với cậu quá. Còn mày đặt luyến tiếc cái con ở đó. Mà có phải mày không bỏ nó là nó không bỏ mày đâu. Cái giống đàn bà cứ cho là mình giỏi hơn chồng thì hỗn trời gầm. Mà khinh chồng của mình thì như cốc ghẻ vậy đó. Bà vừa phải thôi. Cô sống biết điều, cư xử lại đúng mực. Trời ơi, làm gì mà nó đánh xưng cái mặt dữ vậy hả? Đau tim nhức cốt ê ẩm ruột gan, vậy mà còn binh nó nữa. Ăn cái gì mà ngu quá vậy? Em bây giờ cô Tiết thử về quỳ dưới chân nó làm lành thử coi, xem nó có chịu không. Đàn bà mà không yêu nữa sức mấy mà nó chịu. Nhất là với mấy thằng đàn ông vừa hèn vừa bất tài thì thôi đó. Sống không khác gì chết rồi. Tôi cũng như chết rồi, chứ đâu phải mình cổ. Nhưng phải sống vì con nữa chứ. Đâu phải hễ gặp chuyện gì là bỏ vợ như thay một cái áo cũ đâu. Mày tưởng tụi nhỏ sung sướng lắm khi có cả cha lẫn mẹ, mà hai người coi nhau như kẻ thù, đối xử với nhau như chó. Không có còn hơn. Phải rồi. Cha mẹ sống với nhau hòa thuận, thương yêu, thì lớn lên tụi nó mới có được tình yêu tình thương. Còn không, nó chỉ nhiễm được lòng thù hận thôi. Có khác nào cô giết nó trước khi đẩy nó vào đời?
Theo tôi hả, không thương yêu nhau nữa thì ly hôn là thượng sách. Có khi sau này nó còn tôn trọng cậu hơn. Hiểu rồi, anh nói tiếp đi. Nếu đã tính ly hôn thì phải tính tới tài sản. Hiện nay tụi nó đang hí hửng chia đôi, và nghĩ rằng vậy là đã xử đẹp với cậu, thiếu cô hồn một nửa. Thực tế nó thiệt thòi, nhưng luật là vậy. Xong nó không nghĩ là chính vì có luật ở đây, người ta có thể xử cho cậu được hết. Em thấy anh Tám lo xa mà có lý. Không ai không biết một tay chị làm lại cơ nghiệp nhà này. Nhưng tư cách pháp nhân, nhà cửa, tài sản đều đứng tên của bà Thành Lợi từ trước khi chị lấy anh Phát. Ha. Ngày đó nhờ má đứng tên lo thủ tục hết à. Nhà cửa mua rồi mới cưới. Mà cũng mãi lo làm ăn nên chẳng đi đăng ký kết hôn nữa. Cho tới ngày sanh thằng Phước mới đi làm thủ tục để khai sanh cho nó. Thấy chưa? Nhưng nếu ly hôn á thì tài sản thuộc về bà già của thằng Phát và chị em nó. Nhưng má chồng em còn sống, bác thương em thiệt tình, bác không thay lòng đổi dạ mà gạt hết công sức của em như vậy đâu. Lỡ bà chết thì sao? Hả? Sao được hết? Tài sản công ty đều đứng tên bà già, chứ đâu có đứng tên cậu, tên nó. Cho nên về pháp lý đó là tài sản của nhà Thành Lợi. Thì sao? Chẳng lẽ mày ngu, mày để cho nó một nửa hay sao? Giả lại mày phải giữ lại nuôi con. Thằng Phước là đích tôn của nhà này, làm sao nó bắt đi được? Phải đuổi nó ra khỏi nhà, tay trắng cho nó biết thân. Cái thứ còn ở, cho nó trở về cái kiếp cùng đinh của nó. Leo lên làm chủ, hơn tao sao được? Ngày nó tới nhà mình tay trắng, giờ ra đi trắng tay là phải rồi. Mà nó giỏi, làm lại mấy hồi. Còn cậu á đã mang tiếng tiểu nhân thì phải phòng thân võ lát chứ. Đúng rồi đó cưng, phải giữ của nuôi con. Con nó chứ con ai? Chị mà có con á hả? Chị có con hết á. Người mẹ phải biết hy sinh cho con chứ. vậy có nhẫn tâm quá không? Đã nhiều lần tôi nói với cậu, cứ để cho nó đo dáng nằm dài ra sàn đã. Để nó nếm đủ mùi vị cay đắng, mùi vị nhục nhã ê chề của sự thất bại đã. Đúng rồi, phải nằm đó đã. Bà đó, có giỏi thì nằm đi, lanh chanh lóc chóc. Ông giỏi quá ha. Xin lỗi cậu, nó nằm đó. Nếu cậu không còn thương nữa thì nhắm mắt bước qua sát nó mà đi. Còn nếu thương nó thì giang tay nâng nó dậy. Nó sẽ đội ơn, chịu làm nô lệ cho cậu suốt đời. Với cái đứa có tính như nó, phải có những bài học như vậy mới thay đổi bản chất được. Vậy thử coi. Cậu phải nghe tôi. Phải cùng với chị cậu đi trước một bước. Vô bệnh viện gặp bà già đi. Bà mà viết cho nó cái giấy chứng nhận tài sản hiện nay của nhà Thành Lợi là của nó, thì cậu có mà đi ăn cám. Đi đi. Đi thì đi. Lẹ lên. Má. Nhà mắc chuyện gì mà mấy hôm rày không thấy vợ chồng thằng Phát con Lộc tới thăm má? Không có gì, ai cũng mắc làm ăn, chắc không rảnh đâu má. Nhưng tụi nó vẫn hòa thuận chứ. Sao má hỏi không đứa nào nói? Có chuyện gì giấu má phải không? Đâu có chuyện gì má. Chị gái ra ngoài cho vợ chồng tôi nói chuyện riêng với má tôi chút nha. Dạ. Anh nói đi. Chuyện trong nhà anh là rể, em nói tiện hơn. Có chuyện gì phải không? Má, không có gì xấu đâu má. Nhưng mà có chuyện này vợ chồng con cứ đắn đo mãi, không biết cách giải quyết như thế nào. Cuối cùng nghĩ chỉ có cách thưa chuyện với má là có thể giải quyết ổn thỏa. Em cứ nói hết đi. Chuyện rút vốn ra, rồi xích mích này nọ giữa hai vợ chồng Ngọc Phát, thực tình thì cũng êm xuôi rồi. Má, được vậy cũng nhờ má khuyên bảo tụi nó. Nhưng má biết tính cậu Phát rồi đó. Ở nhà có má, có vợ, cậu còn tỉnh táo, sáng suốt, chịu nghe. Nhưng cứ đi đâu, ai nói gì tân bốc là tin theo liền.
khổ vậy đó. Vì vậy tụi con rất sợ hôm nay thì êm, nhưng ngày mai mà ai kích động gì, cậu ấy làm khác đi. Má còn khỏe, còn sáng suốt không sao. Lỡ có chuyện gì cậu ấy làm ăn thất bại, lại quậy nữa, má lại khổ tâm. Má mà chết đi thì còn rối nữa. Nên ý tụi con muốn là lúc này còn sáng suốt, má nên viết di chúc về chuyện tài sản, để sau này cậu Phát có kiếm chuyện gì thì ý trong di chúc cũng là lời khuyên can của má, khiến cậu ấy phải nghĩ lại. Ý con hay đó, nhưng tài sản của nhà Thành Lợi là của con Ngọc, làm sao mới viết di chúc được? Thưa má, tài sản đúng là do cô Ngọc làm ra, nhưng danh nghĩa là của nhà Thành Lợi, nên tư cách pháp nhân là của má. Má hiểu rồi. Các con lo xa phải không? Ai chứ? Thật Phát rượu vào, có ngược dạy đường cho hươu chạy, là nó làm theo ngay à. Con xin lỗi má, đã làm cho má buồn. Không, má không buồn. Má mừng vì hai con đã công tâm trong chuyện gia đình, đã thật lòng thương con Ngọc. Tụi con còn thương cả má nữa. Các con có lý, tuy là ruột thịt vợ chồng, nhưng cái kim sợi chỉ cũng phải rành rọt thì mầm quả mới không mọc lên được. Má sẽ viết ngay. Anh lấy giấy với lại viết cho má đi. Chào sếp. Chào sếp. Tụi em mang tin mừng tới, mà coi sếp buồn thấy thương kìa. Mừng mẹ gì? Biến. Sếp à, sếp gặp tụi em là hên đó, có gì đâu mà giận tụi em. Hàng đã tiêu thụ hết, do thị trường lên giá, anh Dũng sòng phẳng chịu thanh toán theo giá mới, cao hơn 5% nữa. Cao hơn 5%? Tốt. Hôm nay tôi cho hai cô nghỉ. Muốn đi đâu thì đi. Tôi muốn ngồi một mình. Nhưng anh... Không nhưng gì hết. Đi ngay đi. Các cô ham chơi lắm kìa mà. Có anh mới hay chứ. Anh Dũng nói anh tới gặp ảnh, chuẩn bị bàn bạc hợp đồng cho chuyến hàng nhập tới. Không dũng mãnh gì hết. Đi hết đi, để tôi ngồi một mình. Không đi hả? Đi thì đi, làm gì dữ vậy? Tự nhiên khùng à. Khùng gì? Thằng nào sắp bị vợ bỏ mà chẳng vậy? Ổng. Vợ bỏ hay là bỏ vợ? Ai bỏ thì cũng tạo cho mình một mối hàng độc thân. Hy vọng nha mày.
Chị cũng ở đây hả? Em có chuyện gì buồn hả? Có gì đâu chị. Ngày rằm mùng 1 em vẫn thường đi chùa mà. Hay làm ăn có gì trục trặc? Không, vẫn bình thường. Hồi này chị sống sao? Hết bon chen rồi. Nhờ em chỉ đường đó. Em đâu chỉ gì cho chị. Có chứ. Em đã làm rất nhiều điều khiến chị vốn là kẻ vô tâm, bất hảo, phải suy nghĩ, cải tạo quy chánh. Chị ban cho em cái tiếng phước đức lớn quá, em đâu dám nhận. Dù sao thấy chị bình tâm tỉnh trí như vậy là em mừng rồi. Nhưng biết suy nghĩ còn khổ hơn vô tâm đó. Cái gì cũng phải trăn trở phân vân. Phát lại làm khổ em phải không? Thôi em đi đây. Khi nào rảnh lại nhà em chơi. Con đâu? Chị gái ẩm. Anh muốn nói chuyện với em. Chuyện gì nữa? Hôm nay anh hoàn toàn tỉnh táo, không như những lần trước phải mượn rượu mới có đủ can đảm nói chuyện với em. Em sống với anh sao mà anh phải sợ gì? Em tốt, nhưng chúng mình không hiểu nhau. Em nghĩ là em hiểu anh, nhưng anh đã cố tình không chịu hiểu em. Em lúc nào cũng tài lanh, thích nói hơn. Làm ơn hôm nay cho anh nói thẳng nói thật coi. Anh nói đi, đừng vòng vo nữa. Anh vẫn nhớ hồi anh vừa mới ở trại về, lúc làm thợ mộc, lúc hớt tóc, lúc sửa xe nuôi má, mà cơm vẫn không đủ đâu. Anh đã chán nản tuyệt vọng thì em lên đây theo lời của má gọi. Những ngày cơ cực vất vả đó, nhờ có em mà anh lấy lại được niềm tin, hy vọng sống để mà vươn lên. Anh thương em từ đó, nên anh mới đáp lại bằng cách về hùa với mấy chị anh, để tôi trở về làm con ở. lúc say lúc tham thì ý định đó có làm anh phát khùng lên. Nhưng mà thằng xỉn em chấp làm gì chứ? Anh vẫn thương má, thương em và thương con mà. Anh ngồi lên nói chuyện đàng hoàng đi. Anh không muốn phải ly hôn với em. Anh mong em nghĩ lại. Có khi nào em đòi ly hôn với anh đâu. Chính là các chị anh và anh đã xúm vô sâu xé, đẩy em vô thế đó chứ. Anh biết nếu ly hôn thì em sẽ mất hết.